Hồng Vân và Quốc Thuận. xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Cái anh này ảnh ốm quá, thân thiện, hòa đồng, thấy cũng hợp với mình cho nên là cũng tiến tới. Chắc em về thì gia đình bên vợ không ra mắt. Xin mời quý vị dành một tràng pháo tay để cùng gặp gỡ cặp vợ chồng đầu tiên. Mời hai em giới thiệu về mình. Dạ em tên Đức Hùng, hiện là 22 tuổi, đang là nhân viên cơ khí, đang công tác tại Biên Hòa. Còn em? Dạ, em là Thu Thảo, em 23 tuổi, đang là nhân viên kinh doanh của một công ty nước ngoài. Thảo và Hùng, hai bạn gặp nhau trong trường hợp nào? Năm 2013 thì lúc đó em đang ở Biên Hòa. Thì lúc đó mới mua cái smartphone xong rồi cũng tải Zalo thì thấy cái có anh chàng ảnh kết bạn thì thấy ảnh chụp cái hình avatar của cái Zalo là chụp với cái cây ba gốc một ngọn ở núi Chúa Trang, Gia Lào ở Xuân Lộc á. Thì trong bụng nghĩ chắc cái anh chàng này là cùng quê với mình ở Xuân Lộc đây, cho nên là em chấp nhận. Rồi sau đó thì nói chuyện, sau 1 tháng thì hai đứa gặp mặt ở ngoài. Rồi khi hai bạn gặp nhau lần đầu tiên ở ngoài thì như thế nào? Dạ lần đầu tiên gặp vợ đi với một người khác thì cũng hai người không có người nào có ấn tượng gì cả. Dạ hả? Ấn tượng với ai? Còn em? Ấn tượng đầu tiên là sao cái anh này ảnh ốm quá, xong rồi mặc áo sơ mi xanh, mang quần tây đen, mang giày mà đóng thùng nữa. Mình nghĩ trong bụng, ủa đi cà phê thôi mà làm gì nghiêm túc như trời. Xong rồi cái đi vô quán cà phê ngồi thì em với cái bạn nữ đi chung á thì cứ nói chuyện, còn cái anh chàng này ảnh ngồi ảnh nhìn thôi. Cả hai người đều không ấn tượng về nhau, lý do gì mà thích nhau? Đó. Dạ, em... Sau đó nói chuyện được 1 tháng thì thấy vợ mình là một người dễ gần, với lại cũng hòa đồng, nói chuyện cũng vui vẻ, nên quyết định hai đứa quyết định quen nhau. Dạ không, lúc đó bà xã chủ động hẹn tiếp. Ồ vậy bà xã cũng mạnh dạn quá ha. Dạ, thường là những lần đi cà phê là em là người hẹn. Thì đi cà phê được mấy lần nữa thì thấy anh này có nghĩa là thân thiện, hòa đồng, thấy cũng hợp với mình cho nên là cũng tiến tới. Đúng 24 tháng 12 là tụi em chính thức quen nhau. Đêm Noel. Dạ. Nhưng mà có suôn sẻ không? Hai gia đình là có trục trặc gì dạ, không? có Bởi vì cái việc mà hơn tuổi này cái nọ đó thì hai gia đình dạ. có Bên nào trước? Dạ, Bên nào? ba mẹ vợ không đồng ý. Lý do? Tại vì trước đó bà xã có quen một người nữa, hai người quen nhau thời đi học gì đó, em cũng thì dắt em về thì gia đình bên vợ không ra mắt, tại vì bên kia cũng đang tính tới hôn nhân. Rồi với lại phần em cũng nhỏ tuổi hơn vợ thì mẹ vợ chắc nghĩ là mình không đủ chững chạc để lo cho vợ. Dạ. Còn em thì sao? Khi mà bị gia đình nói chung ngăn cản? Em quyết liệt luôn, tại vì gia đình hứa gả cho một nhà khác. Nhưng mà em vẫn quyết định không, kêu bây giờ nếu mà không cho con lấy người này thì con lại giá. Nhưng mà sau một thời gian thì anh này ảnh nản hay sao đó, anh chủ động chia tay trước. Tại vì lúc đó gia đình vợ một phần là ba vợ, mẹ vợ, rồi ngoại vợ nữa, phản đối kịch liệt quá, với lại không thì lúc đó không muốn tình cảm của gia đình vợ mình với lại ba mẹ nó có một phần nhảy đi thì quyết định chủ động. Anh nhắn tin kêu thôi mình chia tay đi, giống như là không có tha thiết nữa. Cái em ok, anh sống tốt vậy thôi. Cái em chui vô toilet em khóc, em gào thét trong đó. Cái lúc mà em khóc xong em ra cái sếp em thấy mắt em đỏ, không dám sai em làm gì hết, không dám nói gì luôn. Cái em kêu sếp em ra ngoài một chút, tôi tóc dài em cắt thành con trai luôn, ra cắt tóc. Sau cái bữa đó là em giống như trong cái tâm mình rất hận cái người đã bỏ rơi mình, tại vì mình đã cố gắng, mình đã quyết liệt trong đó với gia đình vì cái đó, nhưng mà người ta lại bỏ rơi mình. Và trước khi bỏ rơi em thì người ta đã giúp em rất nhiều. Thì em rất hận, nhưng mà em vẫn theo dõi trên Facebook. Thế là mình vẫn còn thương, cho nên theo dõi coi người ta sống như thế nào. Chợt một ngày em thấy một cô mặc đầm vàng, anh chàng này ôm người ta, hôn người ta chụp hình. Lúc đó tâm trạng em giống như là không còn cái hồn như cái xác nữa. Thì lúc đó mình nghĩ thôi có lẽ là quên. Thì không biết một thời gian sau hai người đó như thế nào thì anh này chủ động quay lại năn nỉ em là mình quay lại. Lúc đó em chảnh lên, em không chịu. Anh này anh vẫn kiên quyết, anh vẫn theo đuổi, mà em thấy ảnh có một sự thay đổi. Lúc trước ăn hiếp em thì bây giờ quy cần là em ăn hiếp lại vẫn được, nhưng mà bây giờ em câm cơ. Lúc mà quyết định quay lại rồi thì em về em thông báo với mẹ em là con quay lại với Hùng rồi. Cái mẹ kêu thôi hai mày cưới đi. Em hỏi tại sao thì kêu trong cái thời gian chia tay á không thấy mày quen ai, chắc tôi sợ mày ế rồi thì cho mày lấy chồng luôn. Cô áo vàng đó là ai? Ẩn số đó là chỗ nào? Dạ lúc chia tay vợ cũng lâu rồi, cũng gần 1 năm rồi thì có quen một người đó, chỉ
cũng không có tình cảm gì hết, nhưng chỉ quen, chủ yếu quen để quên vợ mình thôi. Nhưng mà quen được một thời gian thì càng quen thì lúc càng ở bên người ta thì càng nhớ vợ mình hơn. Giờ không chết luôn á. Dạ, cái lúc đó tình cảm dạt dào, lúc đó mới quay trở lại năn nỉ. Với lại một phần nữa là có mấy anh chị làm chung, người ta cũng kể lại ngày trước bạn bè chị còn hơn mấy em vậy nữa mà vẫn vượt qua được, thì em nên thử lại một lần nữa. Cái lúc mà em chia tay với vợ em á, Dạ, buồn không? dạ buồn chứ khóc. Khóc hả? Đúng không? Dạ. Cái chia tay xong rồi lúc mà quay lại vợ không đồng ý, lúc đó bắt đầu tới Hùng khóc phải không? Dạ, rất khóc dài dài luôn. Rồi như vậy là sau cái lần đó thì bao lâu tụi em làm đám cưới? Dạ, quay lại khoảng đầu tháng 6 thì 25 tháng 7 là tụi em đám hỏi và 20 tháng 12 là đám cưới. Tụi em lấy nhau được bao lâu rồi? Dạ được hơn 1 năm. Hơn 1 năm về ở Son chung nhà lắm, với còn nhau. son lắm em, Đúng còn rồi, son. tụi em chẳng những son mà quá son. Tại vì cái tuổi nè, cái thứ hai là cái thời gian ở bên nhau. Vậy thì chắc chắn là sẽ có nhiều điều thú vị ở đây. Thú vị Kể gì? chuyện Vỡ sắc. mộng với thú vị gì? Thú vị đó, cái chương trình đặc sắc nhất là tới cái tiết mục là nói xấu nhau đó. Vậy thì bây giờ cho anh biết đi, bạn này có tật xấu không? Dạ có nhiều lắm, ngủ nướng, ngủ ngáy. Mà ngáy không phải như ngáy bình thường, ngáy kỳ lắm. Lần đầu tiên em thấy có người ngáy vậy á. Không, dạ không phải. Ngáy kỳ lắm, xong rồi ngáy em giả cái nhẹ nhẹ là im hồi lâu nữa mới ngáy tiếp. Mà ngái thì sao đâu Hùng? Dạ, Em ngái thì sao đâu? dạ em ngủ sao em biết được. Rồi, bây giờ anh hỏi nè, cô vợ xinh vậy, có ghen không? Ảnh hơi thôi. Ảnh ghen không bằng em. Là em ghen hơn nữa hả? Dạ. Ồ vậy ghen cái gì? Dạ em nghe trong tưởng tượng không ạ? Vui quá vậy. Ghen tưởng tượng là sao? là Dạ sao có đợt em đi làm ra, vợ nhắn tin nói là anh ơi em muốn đi biển. Lúc đó cũng mệt quá, nhắn đọc thành anh ơi em muốn ăn đồ biển. Cái đầu mới nhắn tin lại hỏi vậy lát vợ chồng mình ghé ăn hay là về nhà ăn với mẹ. Cái vợ quay qua, mẹ nào, mẹ con nhỏ nào. Em là tưởng chồng nhắn lộn tin cho người khác đúng không? Dạ. Đúng chưa? Ghen si diễn đó. Cái Thiệt chưa? cái thanh minh mãi không được. Cái nói bây giờ em mà không tin anh nữa là anh đi bộ từ Biên Hòa về quận 9 luôn đó. Cái vợ nói anh đi đi, tức quá đi bộ về quận 9 thiệt luôn. Trời ơi, Vậy đó hả? cái lúc mà em đi bộ đó, em có vừa đi vừa khóc không? Dạ không, lúc vừa đi vừa cũng chưa khóc nữa. Cái một hồi vợ dí theo, vợ nói là cũng gần tới nhà rồi. Cái vợ nói thôi anh lên xe đi, mẹ la sùm nhà kìa. Cái lên xe mà người ấm ức, tức mà nước mắt nó chảy ra, tức mà không biết lý do gì mà mình bị ghen. Lúc đó mới khóc đúng không? Dạ lúc đó Vừa đi vừa khóc mà đi xe ôm. Đó. Chưa? Rồi sao nữa? Có ghen cái đợt nào ghen mà anh động trời hơn không? Dạ còn nằm mơ thấy em với lại bạn thân yêu nhau đang ngủ tỉnh dậy ghen. Nặng như luôn hả? Trời đất ơi, coi như là mơ thôi. Thấy chồng em yêu bạn thân của em. Không, bạn thân của ảnh. Bạn thân bạn thân của ảnh rồi cái em tỉnh dậy em ghen hả? Dạ, có nghĩa là bình thường ở ngoài á, hai người đó thân lắm. Mà ảnh nói chuyện với bạn thân của ảnh qua điện thoại á, thì ra hàng rào đứng nói một mình rồi cười khúc khích vậy đó. Dạ. Rồi cái hình ảnh nó có ấn tượng đi vào giấc mơ luôn. Đúng không? Dạ, có nghĩa là hai người đó thân mà thân một cách em không diễn tả được. Bây giờ còn thân không? Giờ vẫn còn nhưng mà ít liên lạc hơn lúc mà ảnh chưa cưới. Giờ còn mơ là yêu người đó không? Chồng yêu người đó không? Dạ không. Hết Bây rồi. giờ quay trở lại với Hùng. Tật xấu gì của vợ? Dạ vợ lúc trước thì vợ nói chuyện chững chạc đàng hoàng lắm, bây giờ thì vợ hay nói nhiều còn nói nhảm. Nói nhảm cái gì? Vợ nói chuyện suy diễn lung tung. Rồi gì nữa? Vợ hay muốn buồn muốn vui vui. Vậy muốn khóc muốn cười cười vậy đó. Dạ, hai vợ chồng đang nói chuyện với nhau mà muốn buồn là buồn. Ủa sao vậy? Không phải, nhiều khi cái câu nói của anh vô tình làm mình tổn thương mà anh không biết. Dạ, Đó phải có lý do chứ. Ở đâu ra mà đâu có khùng mà tự nhiên là đang vui rồi buồn vậy? Tự nhiên là là đúng không? Đúng không? Tại vì Phải có lý do. Bây giờ tới em, anh hỏi nè, tật xấu của ổng ngoài cái vụ ngáy, ngoài cái vụ ghen còn cái gì nữa không? Dạ, có cái vụ độc tài với khó tính. Với lại bày hày lắm, đi đôi giày về lấy cửa giục ngay cửa, cởi đôi gió xong rồi để đâu cái không nhớ, cái là em cũng phải là người dẹp, uống ly nước xong cũng để tại chỗ, rồi thay đồ đi làm xong cái quần để ngay chân giường á là em cũng phải dọn. Là bày hày. Dạ. Rồi gì nữa? Tò mò nữa. Tò mò là tò mò sao chưa hiểu. Dạ, ví dụ như em nói chuyện điện thoại với mẹ em hay là em trai của em thôi là cũng phải đứng kế bên nghe coi nói cái gì. Hết câu chuyện xong rồi ảnh mới đi chỗ khác. Hoặc là em nhắn tin với em trai của em hoặc mẹ em á, ảnh cũng phải ngồi ảnh coi em nhắn từng chữ rồi tin nhắn tới anh đọc xong hết rồi em tắt điện thoại đi thì mới đi chỗ khác, mặc dù đang muốn đi tắm hay làm gì cũng phải đợi xong. Trời. Dễ thương cảnh Có nghĩa là em nhắn tin nó bữa nào thử đi ha, em thử đi, em nhắn tin cái em đi vòng bảo đảm ổng cũng đi vòng. Lúc đó chắc ổng cầm điện thoại ổng giục luôn. Rồi Rồi bây giờ mong muốn thay đổi nè. mong muốn thay đổi điều gì Hùng?
Dạ muốn vợ có ghen thì ghen chính xác với dạ. Với lại cũng đừng có vui buồn thất thường nữa, mình phải kiềm chế lại cái đó xíu. Còn em? Em mong muốn nhất là chồng em giảm bớt cái tôi của mình xuống, đó là vợ chồng phải hiểu và thông cảm cho nhau. Hai đứa con được mấy tuổi rồi? Dạ con em 5 tháng. 5 tháng rồi. Là ai là người chăm chính? Dạ bà nội. Đang ở chung với bà nội? Dạ. Thôi bây giờ về nghe. Hai bạn này á, thứ nhất là hai bạn còn rất là ấu thơ, hiểu không? Thực ra tôi còn nhớ cái lúc mà tôi bằng tuổi hai bạn là lúc đó là tôi mới gọi là cuộc sống nó còn mở trước mắt quá nhiều thứ để mà khám phá tìm tòi. Đó, cho nên rằng á, bây giờ một bạn thì 23, một bạn thì 22, còn rất là nhỏ. Chính vì vậy bây giờ vậy đi, mỗi bạn phải tự cho nhau 2 năm nha, 2 năm để bớt cái tôi của mình lại, để mà gọi là trau chuốt lại làm sao mà hai bạn có thể hợp nhất thành một khối. Chứ hiện giờ là các bạn còn gai góc lắm, mỗi người một cái khí phách, một cái tính cách khác nhau, đúng không? Cho nên giờ á sẽ tự cho mình là được 2 năm để hoàn thiện trong vai trò người vợ, 2 năm để hoàn thiện vai trò người chồng. Tạm thời trong thời gian này có mẹ hù hợ chăm con thì phải chịu khó học cái cách của mẹ để mai mốt còn tự lập được, đúng không? Đó, còn thực ra tất cả những cái mà các bạn nãy giờ nói về nhau là cái đó là điều nhất thiết phải có của cái lứa tuổi này, không thể nào mà không có được, hiểu không? Cũng suy diễn thời gian nữa đó, chứ còn chưa có bỏ được liền đâu, phải chấp nhận cái đó. Bạn này cũng vậy, cũng sẽ trẻ con cho tới 2-3 năm nữa. Thì các bạn nhớ là vậy nè, tất cả những điều đang diễn ra trong cuộc hôn nhân của mình nó là một cái điều bắt buộc ở lứa tuổi này. Tại vì thực ra lứa tuổi này lứa tuổi mà chưa lập gia đình, lứa tuổi còn phải khám phá, còn phải tìm hiểu, còn phải mày mò nhiều thứ, đúng không? Rồi trong cái quá trình 2 năm đó, tự mỗi ngày một chút, giống như là lụm sỏi nhặt cho đầy bị đó. Học tập kinh nghiệm, học ai đâu xa xôi, học ba mình, học mẹ mình, học anh mình, chị mình, nói ví dụ về những người đi trước, để mà mình có thể có nhiều những kiến thức về hôn nhân cho cái gia đình của mình hạnh phúc. Ok nha. Rồi. Xin chào hai em. Dạ, cảm ơn anh chị. Em nhớ lúc đó là 7 giờ rưỡi, em như bị tiếng sét ái tình vậy, em thích ngay lúc đó luôn. Rồi xong rồi quen ảnh được một tuần đó thì ảnh đòi cưới. Tiếp theo xin mời quý vị dành một tràng pháo tay để đón chào cặp vợ chồng thứ hai. Xin chào hai em. Dạ, Chào anh chị. Chào chị. Mời em giới thiệu về mình. Em tên là Lê Quốc Dũng, 29 tuổi, hiện công việc em là kinh doanh nội thất. 29 tuổi đúng không? Dạ vâng ạ. Trẻ quá ha. Trẻ thiệt. Dạ, đúng rồi. Còn em? Dạ, em tên là Quỳnh Thị Thanh Thúy, em nay 25 tuổi, em làm nail tại nhà. Thúy. Dạ. Cái này Dũng. Dạ. Thế thì Thúy Dũng lần đầu tiên là gặp nhau như thế nào? Ấn tượng ra sao? Em còn nhớ cái chính xác ngày đó là ngày 4 tây tháng 11 năm 2011 ạ. Tụi em gặp nhau trong Patin. Nhớ kỹ luôn hả? Dạ đúng ạ. Em nhớ lúc đó là 7 giờ rưỡi. Em lúc tới 8 giờ là em gặp vợ em và người bạn đó đi vô. Em như bị tiếng sét ái tình vậy, em thích ngay cái lúc đó luôn. Tự nhiên ảnh lại làm quen với bạn em, rồi em tưởng nó là bạn của bạn em. Thì bạn em mới nói là: ê bà nói nghe nè, anh này dắt bà đi giùm nè. Nắm Rồi tay lúc cứng mà nhắc nắm tay thì như thế nào? Dạ tay em đi vòng cũng làm quen, hỏi thăm số điện thoại rồi nhà em ở đâu. Dạ, đó Kể là làm từ quen. cái chạm tay lần đầu tiên đó thì bao lâu các bạn mới yêu Dạ, nhau? em xin số điện thoại 1 tháng sau mới liên lạc. Ủa gì kỳ vậy? Đừng có nói là em chơi chiêu nha. Cũng gần như vậy ạ. Bao lâu thì vợ em có tình cảm với em? Chắc cũng 2-3 ngày sau thôi. Phải không? Nói chung là em cũng thích thôi, chứ thực sự là tình cảm trong yêu đương thì em chưa đâu. Rồi xong rồi quen ảnh được một tuần đó thì ảnh đòi cưới. Trời ơi! 6 ngày thôi, chưa tới 1 tuần. Trời ơi! Ông đến có 6 ngày thôi. Dạ. Lý do gì em lại đòi cưới? Chứ biết sao cái em yêu giống như là có duyên kiếp trước vậy, em yêu dữ lắm. Em muốn Anh là gặp muốn em Dạ. vài ngày thôi là anh nói là giống như là hai tụi mình quen nhau mấy năm rồi đó. Dạ. Chứ không phải là mới quen. Dạ. Vậy thì khi mà anh đòi cưới vậy em có đồng ý liền không? Dạ không. Tại vì em nghĩ là sao vội quá, nhưng gặp em là cứ đòi cưới rồi em bực quá, đại mà dắt ba má qua thiệt. Trời ơi! Gì đó. Cho ba má qua liền luôn. Qua liền tay Qua luôn liền mà. tay Ủa lúc đó lợi em hết. có sốc không Thúy? Cũng giống như là nghĩ là trời, không ngờ mình đại mà anh làm thiệt. Em cũng không nghĩ là anh làm thiệt như vậy, rồi qua nói chuyện với ba mẹ thì ba mẹ em đồng ý. Đồng ý luôn. Đồng ý. Đó là bên em là em về em đặt vấn đề là ba mẹ đồng ý luôn. Dạ đồng ý liền luôn. Coi như hai bạn này quá là thuận lợi ha. Và tôi phải nói một cái từ là hai bên gia đình chịu chơi hết. Không, trước khi đó ảnh đòi cưới em là anh đó mua chuột nhà mà chị ơi. Thì ra là vậy. Dạ. Rồi sau khi lấy nhau về Lấy nhau được bao lâu rồi? Dạ chính xác là 4 năm 7 tháng. Thấy chưa? Nhớ từng tháng từng năm. Dạ Thấy không? 4 4 năm
tháng 7 tháng. 7 tháng. Dạ. Ôi mà bây giờ vẫn như vợ chồng son vậy đó. Em có nhớ cái thời gian như chồng em không? Ngày giờ thì em không nhớ, nhưng mà khoảng khắc yêu nhau rồi thì chắc là Nhớ đúng không? Rồi lấy nhau về khiến Dạ. cho hai bạn vỡ mộng nhau. nói chung là cưới về trong 3 tháng đầu á, thì ảnh cũng là còn lãng mạn, hai chồng cũng đi xem phim này kia, nhưng mà khoảng thời gian bắt đầu ảnh đi làm á, em cũng bắt đầu là ra nghề á, hai chồng công việc không còn sự quan tâm nữa, nhưng nguyên một ngày đó ảnh không còn gọi điện, không còn nhắn tin cho em, không hỏi thăm, em rất là buồn, vỡ mộng là tại sao chồng mình không như lúc mới đầu, ăn uống rồi hay quát nữa, lười như là ham ngủ nữa, đó mà em thấy bực. Còn hồi xưa lúc mà quen nhau á thì cứ alo cái là có mặt, thậm chí là em không alo vẫn có mặt đó. Ngày xưa lúc mà quen nhau có 6 ngày. Người ta 6 năm mà alo có mặt mới là ngon, còn 6 ngày là chấp luôn. Hiểu không? Alo cỡ nào cũng có mặt được hết á. Em nghĩ lý do là ảnh là đòi lấy em sớm đó là do anh ghen, nói chung là ghen kinh khủng. Em nhớ có lần mà em thèm uống trà sữa, cái kêu em á, em nói anh em muốn uống trà sữa, thì anh từ xa, anh chạy xa, từ xa cái anh ngừng xe lại, em hỏi ủa sao vậy, em đứng đây đi để anh là đẳng mua trà sữa, em hỏi ủa tại sao anh không chạy là đẳng luôn, cái nói em á là thôi ở đẳng á nhiều con trai ngồi lắm, đứng đây đi để anh là đẳng anh mua cho. Dạ, Nói chung là tính ghen em dữ lắm. Anh dữ lắm hả? Tới giờ còn nghe không? Tới giờ vẫn vậy. tại vì một phần là em chơi với toàn là trai không à, Dạ đúng cho rồi. nên là chồng em rất là ghen. Đi uống nước chứ 12 người mà chỉ có một mình vợ em thôi, 11 người đàn ông không. Sao mà cho đi được? Không được, không cho đi được. Em có một điều gì phải không? Em xui quá. Dạ đúng Là rồi. bởi vì vợ em bị đẹp quá mà. Dạ. Cho nên là phải ghen xui. Dạ. Nhưng mà vợ chồng em 4 năm qua có bao giờ mà bị trục trặc và nghĩ đến cái chuyện gì nó không hay? Dạ có, một lần là hai chồng nói chung là tới giai đoạn mà ly dị luôn á, là Sao nộp vậy? đơn luôn. Nói chung là em vỡ mộng với ảnh nhiều lắm. Gian đó là bắt đầu ảnh bắt đầu ra làm duyên á, là ảnh làm miết, nói chung là ảnh từ sáng tới tối là ảnh cả ban đêm ảnh cũng quan tâm tới em luôn á. Em cảm thấy buồn lắm, nhưng mà nhiều lần tâm sự mà ảnh không hiểu á, rồi cái đâm ra cái em bị uất ức rồi Trầm cảm. em bị trầm luôn, rồi xong rồi nhiều lần em đòi ly dị, thì nhiều lần cãi nhau vậy đó, rồi sao ảnh chấp nhận luôn. Thật sự lúc đó là em chỉ là muốn dọa vợ em thôi. Tại vì lúc đó em lo công việc làm ăn dữ lắm. Tính tới khuya mà em vẫn chat với đối tác của em. Vợ em không biết tiếng Anh, cứ nghĩ là em đang cua một cái người chị người bên đó. Mà em nói vợ ơi, chồng đâu có cua U40 đâu vợ. Người ta lớn tuổi rồi, chồng đâu có mà làm việc cho chuyện đó được. Dạ, rồi đến lúc mà vợ em không có chấp nhận được cái chuyện em vậy nữa, cứ đòi ly dị với em. Thì em cũng chịu luôn. Khi mà ly hôn thì hai vợ chồng mà được 3 lần hòa giải. Rồi cái lần hòa giải đầu tiên là em làm hòa luôn, là ngay ngày sinh nhật của vợ em luôn. Lúc đó em suy nghĩ gì mà quyết đòi ly hôn? Tại vì em thấy chồng em chắc không còn thương em nữa. Tại vì ảnh ra ngoài thì ảnh làm việc, về tới nhà ảnh là cầm điện thoại là cứ chat vậy đó. Em rất là bực. Em giống như là em không còn sự tồn tại trong lòng ảnh nữa. Em cảm nhận giống như là ảnh đang quen người khác hay sao. Tại vì em nghĩ là đối tác đâu nhất thiết là phải nói chuyện 24/24 như vậy hoài. Rồi ảnh cũng không giải thích cho em nghe là sao hết trơn á. Rồi em bực quá, nói chung là buồn nữa, nộp đơn. Rồi cái ở tòa thì sao? Lúc đó nói như thế nào? Cái sự việc diễn ra sao mà quề liền vậy? Cái ngay Thì lần em đầu. chưa có quê đâu chị. Giống như là ra tòa rồi tòa vẫn còn giải hòa á, thì em cương quyết em đòi ly dị. Nó là ảnh không đồng ý ly dị vậy đó, là ảnh còn thương vợ. Xong là ngày đó là ngày sinh nhật của em luôn. Tối đầu lãng mạn lại. Yeah. Đó, ảnh lãng mạn là anh đãi sinh nhật, anh bánh kem, mua quà này kia. Nói chung là em cũng động lòng lại đó. Bắt đầu giống như là bắt đầu lại nữa. Xong rồi tòa hòa giải lần thứ 2 thì em mới là rút đơn về. Nhưng mà thiệt lòng trong thâm tâm của em là em vẫn còn yêu chồng em nữa. Dạ Cái còn. lúc mà em đề nghị ly dị là vì em muốn ly dị thật hay là em chỉ muốn dọa anh thôi? Hay là thử lòng anh thôi? Em muốn thử lòng ảnh. Thử lòng Dạ, thôi. đúng rồi. Rồi anh này cũng thử lòng, tâm đó luôn. Dễ Dạ, sợ đúng rồi. thiệt á. Hai chồng thử ghê. Rồi Rồi. có lặp lại lần nào y vậy nữa không? Cũng có khoảng mới mấy tháng này. Rồi có thử đâu? Hay là thiệt? Mấy tháng nay Em thì là thiệt đó. ly dị á hả? Dạ. Dạ. Rồi sao? Rồi Mà thiệt là lý do là sao? Thực sự lúc đó là em có một người bạn làm ăn chung, giúp đỡ em nhiều trong công việc lắm. Có một lần á là chị em đi họp với nhau á, rồi cái bạn này chụp hình chung với em nghĩ là chụp là không có nghĩ đăng lên Facebook hay Zalo gì đâu, rồi vô tình vợ em á vô kiếm những người bạn có thể biết trong Facebook á, thì vợ em thấy, lúc đó vợ em ghen lên. Sao em? Em thấy hình đó thì em hỏi anh là người này là ai, anh nói là đối tác. Em nói gì anh giải thích cái câu chuyện mà tại sao chụp hình chung như vậy. Tại vì chụp không được bình thường, hai người ngồi sát với nhau, em rất là bực. Xong em nói là bây giờ anh phải cho em gặp người này đi. Anh nói là đó là đối tác mà sao mà gặp này kia vậy đó. Xong rồi
bực quá, nói chung là cứ cãi nhau. Ảnh không có chia sẻ cái cách làm ăn của ảnh với lại cái công việc của ảnh hiện tại. Ảnh chỉ giấu là với nói là đó là đối tác, đó là công việc của anh thôi. Em bức xúc nổi mà em nói là nếu mà không rõ ràng thì mình không ở nhau được nữa. Còn em thì sao? Em cũng là coi như một người bạn bình thường thôi, người bạn thân chút xíu thôi chứ không có gì. Em cũng nói là em có vợ có gia đình rồi, hy vọng bạn không có tiến tới nhiều như vậy nữa. Thì bạn nó cũng đồng ý cái nọ, nhưng mà cũng vẫn còn giữ liên lạc với em. Nhưng mà còn em thì em không có gì với bạn này nữa. Bây giờ còn giữ cái mối liên lạc không? Dạ hoàn toàn là không. Vì cái chuyện đó mà lại đi ra tòa lần nữa. Dạ đúng rồi. Dạ. Lần này là lần thứ mấy thì hòa giải? Lúc đó là hai chồng em mang lên nộp. 2 ngày sau em đi rút về. Thật sự là em không biết gì hết, ảnh nói là ảnh rút về rồi. Em vẫn là vợ của ảnh thì em không có quyền giờ xa ảnh nữa. Giống như là coi như mình tự biết vậy thôi, nhưng mà đã nói một cái lời nào hàn gắn mà nó cụ thể chưa? Sau cái biến cố vừa rồi. Thì Dạ có. cái lần ảnh rút đơn là khoảng anh hẹn em đi ăn tiếp. Hai chồng đi ăn rồi bắt đầu là anh nói chuyện. Ảnh mới kể em nghe là công việc của anh vậy đó. Giống như anh cũng bày tỏ với em vậy đó. Lúc đó là hai chồng bắt đầu mới hiểu nhau. Anh muốn hỏi cái này là nó hơi ngoài lề xíu. Dạ. Tại sao các em lại tham gia chương trình Vợ Chồng Son? Trước hết là tham gia chương trình này là tại vì em rất là thích chương trình này lắm, thích gặp anh chị nữa, nên là Cảm ơn. Dạ điện thoại lúc nào cũng là vợ chồng son. Anh chị hãy tuần nào em cũng đón xem. Đừng nói là để hình nền trên Facebook luôn nha. em cũng nghe như vậy lắm. Rồi, một lý do là thích chương trình này. Với lại em muốn là được phát sóng lên là cho tất cả mọi người con gái biết là chồng em là Hoa có chủ. Và tôi xin thay mặt cho những người làm chương trình Vợ Chồng Son, tôi xin khẳng định Xác nhận. cái Hoa này là của ông chủ này. Còn lý do nào nữa không? Với lại em muốn tham gia chương trình này sau là hai vợ chồng em sẽ sống hạnh phúc vui vẻ hơn, giống như là bỏ hết quá khứ rồi những chuyện mà giống như là trước đây sẽ không về lặp lại. Sẽ bắt đầu từ cột mốc này. Dạ Được rồi. chưa? Đó. Tụi em đã có em bé chưa? Dạ chưa. Và bây giờ có muốn có con không? Dạ có. Rồi để tao chúc cho. Ông Tơ mà nói bị liệu á. Rồi ta chúc cho các con ha, ta chúc cho các con sau khi tham gia chương trình này về thuận vợ thuận chồng, hạnh phúc bền chặt và mau chóng cặp con ra đời cùng một lúc. Trời ơi. Cảm ơn anh nhiều. Nè, nói nghe nè, Dạ. giờ chị nói nha. Từ lấy cái cột mốc này nó bỏ cái vụ mà gửi đơn ly dị đi nha. Dạ. Thực sự hai bạn này giống như là xe duyên từ kiếp trước rồi, không có nhiều quen nhau 6 ngày lấy nhau mà ở nhau tới 4 năm 7 tháng vậy đâu. Dạ. Nó là giống như Dạ. là cái duyên cái nợ không bỏ nhau được. Đó cho nên không bỏ nhau được thì mình phải xây dựng sao để mình có một cái không gian nó êm ấm cho bản thân mình và cho những người xung quanh mình. Có nghĩa là nhà là cái nơi để về. Dạ. Nhà là cái nơi mà bình yên ấm áp nhất. Dạ. Ha. Rồi á, tạo dựng giống như là chim xây tổ vậy đó ha, tạo dựng cho nó ngon lành đi, cho nó ấm áp đi để đón cặp con như ông này ông Dạ. chúc ra đời Hồi nãy ha. Hồng Vân, chị Hồng Vân có nói là cái vụ các bạn có không gian đó thì tôi khuyên các bạn nếu mà có không gian nhà cao cửa rộng rồi đó, mình mở một cái sân trượt patin đi. Để kỷ niệm mà đúng không? Đó. Rồi, chúc hai em mãi mãi hạnh phúc như thế này và đừng bao giờ nghĩ đến cái chuyện ly hôn dù chỉ là một giây ngắn ngủi. Và bây giờ là đến phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có các phần quà như sau. Trước tiên đó chính là một voucher làm đẹp trị giá 6.600.000 đồng được sử dụng tại Les Sam Spa, nơi cảm xúc thăng hoa cho làn da không tuổi. Và món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm sữa ông chúa viên nang Bifect, giúp tăng cường hệ miễn dịch, giảm cholesterol, giúp tái tạo tế bào da trị giá 2.300.000 đồng. Và món quà thứ ba đó chính là một bộ sản phẩm dưỡng trắng da toàn thân Phi Thanh Vân, chiết xuất từ các dưỡng chất thiên nhiên trị giá 2 triệu đồng. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước rồi kèm theo tập vé xem kịch tại sân khấu chị Hồng Vân. Và bây giờ là đến phần kiểm tra hiểu ý. Mời các bạn quay lưng lại với nhau và nghe kỹ câu hỏi của tôi nha. Chồng của bạn có bao nhiêu đôi giày? Trời ơi! Bạn Hùng có bao nhiêu đôi giày? Em hẹn hai. Đây. Bên này bao nhiêu đôi giày? Ba đôi. Ôi trời ơi. Với kết quả này mời hai cô dâu bước lên đi. Rồi mời hai người quánh tù xì nha. 1, 2, 3. Ghê Dữ thiệt, quá. ghê thiệt. Mời cặp vợ chồng của bạn chọn đi màu gì? Màu xanh. Bên này màu gì? Màu hường đúng không? Vâng. Rồi mời các bạn đếm nào. 1, 2, 3. Rồi mời hai cặp vợ chồng mở lên nào. 1, 2. Như vậy thì khán giả của chúng ta có đến 2 cơ hội nhận được các phần quà đến từ chương trình Vợ Chồng Son.
Trước tiên đó chính là một voucher làm đẹp trị giá 6.600.000 đồng được sử dụng tại Lexan Spa. Và món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm sữa ong chúa viên nang Bifect trị giá 2.300.000 đồng. Tuy nhiên chúng ta phải trả lời được câu hỏi của Trường Vân đưa ra. Và câu hỏi đó như sau: cặp vợ chồng thứ nhất yêu nhau bao lâu thì cưới? A. 1 năm, B. 2 năm, C. 3 năm. Câu thứ hai có bao nhiêu người trả lời đúng giống như bạn? Quá đơn giản, chúng ta hãy nhanh tay gửi câu trả lời về cho chương trình Vợ Chồng Son. Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Vợ Chồng Son xin nói lời tạm biệt. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22 giờ trên kênh HTV7 với chương trình Vợ Chồng Son.